Thông tin thêm về vụ bắt giang hồ mạng Phú Lê. Từ mâu thuẫn của vợ với hot girl xăm trổ Đào Chi Lê, Phú Lê đã điều động hàng chục đàn em đi tìm để giải quyết, song không thấy nên quay sang hành hung mẹ của cô gái này. Ngày 9 tháng 8, Cục Cảnh sát Hình sự C02 Bộ Công an cho hay cơ quan chức năng đã khởi tố vụ án cố ý gây thương tích để điều tra với Lê Văn Phú, tức Phú Lê, 40 tuổi, quê ở Yên Bái, cùng đàn em là Hoàng Văn Thụy. Phú Lê được xác định là kẻ chủ mưu. Một lãnh đạo phòng trọng án phòng 6 C02 cho biết, tại cơ quan công an thì Phú Lê khai Trần Thị Đào, tức Đào Chi Lê, thách thức nên đã sai mấy chục đàn em đi tìm để nói chuyện. Lúc đó thì Phú Lê sai đàn em đi tìm Đào Chi Lê ở huyện Đông Anh, Hà Nội, còn anh ta thì không đi. Hôm đó thì nhóm đàn em này không đánh được Đào Chi Lê. Phú Lê đã sai Hoàng Văn Thụy, sinh năm 1995, ở phường Thành Công, quận Ba Đình, và Trần Văn Tư, sinh năm 1988, quê quán ở Quỳnh Phụ, tỉnh Thái Bình. Hai tên này bịt mặt, đeo khẩu trang về tận nhà của Đào Chi Lê ở huyện Đan Phượng, Hà Nội. Thụy và Tư là người trực tiếp đánh mẹ Đào Chi Lê. Phú Lê chỉ đạo việc để hai đàn em đánh mẹ của Đào Chi Lê. Theo cán bộ của phòng 6 C02, lúc này thì Đào Chi Lê đang đi trốn sự truy tìm của nhóm đàn em Phú Lê. Do quá sợ nên Đào Chi Lê đã tìm đến Cục Cảnh sát Hình sự để trình báo việc mẹ mình bị đánh, còn bản thân mình thì bị nhóm đàn em của Phú Lê truy tìm. Và theo trình báo của Đào Chi Lê, sau thời gian làm quảng bá sản phẩm cho Kiều thì Đào Chi Lê đã tách ra làm ăn riêng và xảy ra mâu thuẫn. Tối ngày 18 tháng 7 thì chị Đào phát trực tiếp trên Facebook nói những lời bức xúc của mình. Một ngày sau thì chị bị Kiều kéo đàn em đến đe dọa, xúc phạm và treo thưởng ai đánh được chị sẽ được nhận 20 triệu đồng. Và những ngày sau đó thì chị Đào liên tục bị khủng bố qua tin nhắn và điện thoại. Và xác định đó là băng nhóm ổ nhóm thì lãnh đạo C02 đã giao cho phòng trọng án phòng 6 để đấu tranh. Ngày 5 tháng 8 thì C02 đã phối hợp với PC02 Hà Nội ra lệnh bắt giữ và điều tra với Phú Lê và vợ là Lã Thúy Kiều. Đến nay thì hành vi của Lã Thúy Kiều được cơ quan chức năng đang chứng minh, và theo cán bộ của phòng trọng án, nguyên nhân vụ án trên là từ mâu thuẫn giữa Lã Thúy Kiều và Đào Chi Lê. Và liên quan đến vụ án thì ngoài Phú Lê và Thụy, cơ quan chức năng đã triệu tập và bắt giữ gần 20 đối tượng. Chúng tôi tiếp tục xác minh nhóm đàn em của Phú Lê tham gia truy tìm Đào Chi Lê, một cán bộ bị điều tra này cho biết. Và theo hồ sơ thì Phú Lê có 2 tiền án. Năm 1997, đối tượng này bị Tòa án Nhân dân tỉnh Yên Bái xử 6 năm tù về tội mua bán trái phép chất ma túy. Và sau khi ra tù, dạt dẻo rất nhiều nơi. Đến năm 2000 thì Phú Lê tiếp tục bị Tòa án Nhân dân tỉnh Yên Bái kết án 2 năm tù về tội gây rối trật tự công cộng. Ban đầu thì Phú Lê lên mạng Internet livestream hát hò những bài ca sặc mùi đao búa và rất nhảm nhí. Và khi thấy lượng người theo dõi chủ yếu là đám trẻ đua đòi và thiếu kiến thức, không học hành, khá đông, thì Phú Lê đưa hàng hóa của vợ để ra bán. Và mục đích của đối tượng nhằm tăng lượng người theo dõi, phục vụ cho việc kinh doanh mặt hàng mỹ phẩm online của vợ chồng, đồng thời lôi kéo những đối tượng giang hồ vặt làm đàn em cho mình, tạo ra thanh thế ảo về một giang hồ có số má. Lời khai của Phú Lê: tôi chỉ đạo vụt vào chân của mẹ và dì của Đào Chi Lê. Giang hồ mạng Phú Lê, tức Lê Văn Phú, 40 tuổi, quê ở Yên Bái, đã khai trước cơ quan công an nhiều tình tiết liên quan đến vụ án, chỉ đạo đàn em đánh đập mẹ và dì của hot girl xăm trổ Đào Chi Lê. Như thông tin trước đó đã đưa vào chiều ngày 9 tháng 8, một lãnh đạo phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Hà Nội cho biết cơ quan này đã ra quyết định khởi tố vụ án, đồng thời tiến hành tạm giữ hình sự giang hồ mạng Phú Lê, tức Lê Văn Phú, 40 tuổi, quê ở tỉnh Yên Bái, và đàn em là Hoàng Văn Thụy, 25 tuổi, trú tại phường Thành Công, quận Ba Đình, Hà Nội, để làm rõ tội cố ý gây thương tích. Phú Lê được xác định là kẻ chủ mưu, cầm đầu trong vụ án này khi có hành vi chỉ đạo Thụy cầm gậy đánh mẹ và dì ruột của hot girl xăm trổ Đào Chi Lê, tên thật là Trần Thị Đào, 30 tuổi, quê tại xã Hồng Hà, huyện Đan Phượng, Hà Nội. Vụ việc này xảy ra do Đào Chi Lê có mâu thuẫn với vợ Phú Lê là Lã Thúy Kiều, 35 tuổi, quê ở huyện Bình Lục, Hà Nam, và không còn sợi dây chuyền mặt con đại vàng đeo trước cổ. Chiếc vòng tay vàng thay được bằng chiếc còng số 8. Phú Lê xuất hiện trong đồn công an trong dáng vẻ rúm gió và ánh mắt liên tục trốn tránh khỏi ống kính của các phóng viên. Nguyên nhân là 10 ngày trở lại đây thì Đào Chi Lê hay lên mạng nói xấu vợ tôi
và nói là vợ tôi nói xấu Đào Chi Lê và lên Facebook chửi ròng rã suốt 10 ngày và có những lời nói nhục mạ và lăng mạ. Phú Lê bắt đầu khai về những mâu thuẫn cá nhân giữa vợ chồng mình với Đào Chi Lê. Và theo lời khai của Phú Lê vào chiều ngày 2 tháng 8 thì Đào Chi Lê có nhắn tin cho Phú Lê với nội dung: anh chị có nhà không để em đến nhà giải quyết việc cho xong. Tuy nhiên thì thời điểm này thì vợ chồng Phú Lê đang đi ăn đám giỗ ở trên Vĩnh Phúc và Phú Lê nhắn tin lại cho Đào Chi Lê là báo vắng nhà. Tuy nhiên thì theo Phú Lê thì Đào Chi Lê vẫn có hành vi livestream khiêu khích ngay trước cửa nhà Phú Lê. Phú Lê khai rằng khi vợ chồng tôi đang ăn dỗ và mở máy lên thì thấy Đào Chi Lê đang livestream với 2 đến 3 anh em xăm trổ, chửi bới và sỉ nhục. Sau đó thì Phú Lê tiếp tục khai rằng Đào Chi Lê nhắn tin trả lời tôi: bây giờ thì em không có ở đấy, thích nói chuyện thì sang bên Đông Anh. Và tôi cũng sợ Đào Chi Lê đưa anh em sang bên ấy rồi sẽ gây sự với vợ chồng tôi, nên tôi có gọi cho một anh bạn là PTP đưa anh em xuống để đưa Kiều sang. Và sang bên ông Anh thì Đào không ra mà cho 4 đến 5 thằng em ra. Mấy thằng cu ấy thì cũng quen biết với các em nhà tôi thì không nói chuyện được, Phú Lê khai. Và cuộc nói chuyện bất thành, mâu thuẫn thì chưa được giải quyết. Đến tối ngày 2 tháng 8 sau một cuộc ăn nhậu thì Phú Lê giao cho Thụy và Trần Văn Tư, 32 tuổi, quê ở huyện Quỳnh Phụ, Thái Bình, đến tận nhà Đào Chi Lê với mục đích là đánh ra mặt mẹ và dì của Đào Chi Lê để cảnh cáo. Phú Lê khai tại cơ quan công an, Thụy kéo tôi lại và nói rằng: anh ơi, mai em xuống nhà con Đào ở dưới Đan Phượng, có mẹ và dì của con Đào Chi Lê ở đấy. Nếu gặp Đào thì đánh rành mặt con Đào, còn nếu không gặp Đào thì sẽ đánh mẹ và dì của cái Đào. Tôi bảo không được đánh vào đầu và những phần hiểm, vụ cảnh cáo vào chân thôi. Sáng ngày 3 tháng 8, Thụy và Tư đội mũ bảo hiểm, bịt kín khẩu trang kín mặt, điều khiển xe máy về nhà Đào Chi Lê tại cụm 9 xã Hồng Hà, huyện Đan Phượng. Và trên đường đi thì hai đối tượng này đã mua tuyết sắt làm không khí tại một cửa hàng xây dựng. Sau khi thấy bà Nguyễn Thị Nga, 69 tuổi là mẹ của Đào Chi Lê, và bà Nguyễn Thị Bé, 67 tuổi là em gái của bà Nga đang ở nhà, đã dùng hai tuyết sắt đánh hai nạn nhân và bỏ chạy theo đường đê sông Hồng hướng về quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội. Và trên đường đi, hai đối tượng này cởi áo chống nắng và vứt không khí nhằm phi tang. Và sau vụ việc này thì bà Nga và bà Bé phải nhập viện. Còn hot girl xăm trổ Đào Chi Lê thì gửi đơn tố cáo lên cơ quan công an, dẫn đến việc vợ chồng Phú Lê bị bắt giữ và 16 đàn em bị triệu tập. Phú Lê khai rằng báo cáo với các cán bộ, lúc đó thì Phú Lê rất là ức chế và không kiểm soát được con người của mình. Và sau khi làm xong cái việc đấy thì Phú Lê cảm thấy con người có một cái gì đó rất sai với lương tâm của mình, nhưng vì quá ức chế và mục đích đánh mẹ và dì của Đào là để dụ Đào Chi Lê ra để cảnh cáo, chứ Phú Lê không có thù oán gì với mẹ và dì của Đào. Và hỏi về chuyện cảm nghĩ như thế nào khi sai đàn em, đánh hai phụ nữ lớn tuổi, thì Phú Lê hạ giọng: đến bây giờ thì em rất là hối hận về những việc làm của mình. Em biết làm như thế là vi phạm pháp luật và em sẽ chấp nhận hình phạt của pháp luật vì những việc mình làm. Nhiều đàn em của giang hồ mạng Phú Lê bị Cục Cảnh sát Hình sự bắt giữ. Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an cho biết cơ quan điều tra đã bắt giữ và triệu tập tổng số 16 đối tượng trong vụ án liên quan đến giang hồ mạng Phú Lê. Chiều ngày 8 tháng 8 thì Cục Cảnh sát Hình sự C02 cho biết các đơn vị nghiệp vụ bắt giữ và triệu tập tổng số là 16 đối tượng trong vụ án liên quan đến giang hồ mạng Lê Văn Phú, tức Phú Lê, 40 tuổi, quê ở Yên Bái. Và đây là diễn biến mới nhất liên quan đến hành vi cố ý gây thương tích của vợ chồng Phú Lê và C02 thực hiện. Cùng với đó thì cơ quan điều tra đã ra lệnh bắt khẩn cấp và tạm giữ hình sự đối với Phú Lê, tức Lê Văn Phú, và một đàn em khác về hành vi cố ý gây thương tích. Đối với các đối tượng còn lại thì cơ quan công an đang củng cố hồ sơ để xử lý theo đúng quy định của pháp luật. Tại cơ quan công an thì các đối tượng này khai nhận rằng ngày 2 tháng 8 thì được Phú Lê gọi đi để xử lý Trần Thị Đào, tức Đào Chi Lê, 30 tuổi, ở xã Hồng Hà, huyện Đan Phượng, Hà Nội. Tuy nhiên thì do ngày 2 tháng 8, đám đệ tử của Phú Lê không tìm thấy hot girl xăm trổ Đào Chi Lê đâu. Lên ngày 3 tháng 8, Phú Lê đã chỉ đạo đàn em bịt mặt đến nhà hành hung của mẹ Đào Chi Lê. Trước đó thì C02 cho phóng viên biết rằng qua nắm tình hình thì phát hiện giữa vợ chồng Phú Lê và Đào Chi Lê có nhiều mâu thuẫn.
Hai bên hẹn nhau dàn quân để giải quyết. Sau đó thì ngày 3 tháng 8, từ việc mẹ ruột của Đào Chi Lê bị hành hung, thì C02 đã giao cho phòng trọng án của cục để vào cuộc. Cảnh sát đã mời Đào Chi Lê lên để làm việc. Và từ lời khai của Đào Chi Lê thì cảnh sát đã triệu tập Phú Lê và vợ từ hôm 5 tháng 8. Đến ngày 7 tháng 8 thì cặp đôi này đã thừa nhận việc liên quan đến gây thương tích cho mẹ ruột của Đào Chi Lê. Và theo một cán bộ điều tra của C02, những ngày vừa qua thì các tổ công tác đã tích cực vào cuộc, nhiều đêm thức trắng, lần tìm manh mối của các đối tượng liên quan đến vụ án này. Phú Lê được biết đến là một giang hồ mạng rất nổi tiếng như Khá Bảnh, Phúc So hay là Huấn Hoa Hồng, thường tham gia vào một số sự kiện về âm nhạc, đóng MV ca nhạc hay những bộ phim ngắn sitcom về chủ đề giang hồ. Facebook mang tên là Phú Lê có dấu tích xanh và có hơn 400.000 người theo dõi ở trên Facebook. Vợ chồng Phú Lê thường xuyên bán trên mạng xã hội rất nhiều mặt hàng như là mỹ phẩm, sản phẩm dinh dưỡng, mic hát karaoke, sao cạc,